Xin chào các bạn, sau nhiều tháng chờ đợi tre được khô ráo và những ngày dài miệt mài vót tre thì đến nay tôi cũng đã vót xong được một bộ khung tre để bắt đầu làm chiếc diều sáo cỡ lớn với chiều dài cánh 5 m. Ở đây tôi có một thanh cái dạng tròn với chiều dài 1,98 m. Từ một đầu lớn hơn có đường kính 3 cm, rồi nhỏ dần về đầu còn lại 2,2 cm và phía cuối cổ thanh đã được tôi làm vuông để có thể vừa với bên trong của đoạn nối như thế. Tiếp theo tôi có hai đoạn inox dài 18 cm với dạng hình vuông dày 2,5 cm. Ta sẽ xếp điểm giữa tâm của một đoạn inox vào thanh cái và buộc lại theo cách nhìn như vậy. Để khi xong, khoảng đầu trên thanh cái dài 40 cm, rồi tiếp tục đo từ điểm vừa buộc xuống 1,30 m ở thanh cái và xếp điểm giữa tâm của đoạn nối inox tiếp theo vào, buộc tương tự giống như đoạn nối đã buộc được ở trên. Sau đó, tôi có 4 đoạn vai cánh với kích thước tương đương nhau cùng chiều dài 83 cm và 4 đoạn này đều được tôi ghép bằng hai mặt vỏ tre vào nhau giúp thanh vai được cứng chắc hơn. Như bạn được thấy thì phần gốc của một đoạn vai này sẽ có dạng hình vuông, đủ để lọt vào bên trong đoạn inox nối cánh ở thanh cái và được vuông nhỏ dần ra đến ngọn vừa với một đoạn sắt dày 2 cm và dài 10 cm. Bây giờ tôi sẽ cẩn thận vẽ dấu và quấn dây vải dày vòng qua thanh tạo một điểm chặn cho đoạn vai này. Rồi tiếp tục lấy 3 đoạn vai còn lại làm tương tự giống như vậy. Tiếp theo tôi sẽ có thêm 4 thanh cánh với kích thước tương đương nhau cùng chiều dài 1,67 m. Ở phần gốc của 4 thanh cũng được tôi nẹp một đoạn như thế và 4 thanh này đều có dạng hình vuông dày gần 1,8 cm rồi được vuông đều như vậy vào khoảng 11 cm. Sau đó từ mép ngoài được vót tròn nhỏ dần ra tới bên ngoài ngọn 6 mm. Lấy một thanh tôi cũng sẽ vẽ dấu và quấn dây vải dày để tạo một điểm chặn khi đút vào đoạn nối sắt ở bên đầu ngoài của đoạn vai, rồi tiếp tục làm 3 thanh còn lại giống tương tự như vậy để tạo có được một hình cánh. Tiếp theo tôi dùng một đoạn inox dài 8 cm và có bề dày 2,5 cm. Ta sẽ xếp đoạn inox vào phần vuông ở phía dưới thanh cái, rồi cẩn thận vẽ dấu và quấn dây tạo một điểm chặn tại vị trí này. Sau đó dùng một thanh tre dạng tròn với chiều dài 1,43 m và ở một đầu cổ thanh có đường kính 2 cm, rồi được nhỏ tròn dần về đầu còn lại 1,2 cm. Bạn thấy ở đầu lớn hơn của thanh này đã được tôi làm vuông để vừa với bên trong đoạn inox ở thanh cái. Ta cũng cần tạo một điểm chặn cho phần này. Để được một thanh cái nối dài như thế, bây giờ từ điểm buộc đoạn inox của thanh cánh dưới tôi đo xuống 50 cm ở thanh cái và dùng một đoạn sắt dài 12 cm với bề dày 2 cm. Ta sẽ xếp điểm giữa tâm của đoạn này vào dấu vừa vẽ ở thanh cái rồi buộc lại theo như cách đã buộc ở nối trên. Và dùng hai thanh tre với chiều dài 1,45 m. Ở phần gốc của hai thanh cũng đã được tôi cẩn thận nẹp một đoạn như vậy và phần gốc của hai thanh này sẽ có dạng hình vuông dày gần 1,8 cm và được vót tròn nhỏ dần ra ngoài ngọn 6 mm. Ta sẽ xếp gốc của hai thanh này vào đoạn sắt đã buộc được trước đó rồi tạo điểm chặn theo cách như vậy. Đồng thời dùng sợi dây dù 3 ly buộc vào hai đầu ngoài của thanh đuôi sao cho nó đủ cân bằng với chiều dài của thanh này. Và ở giữa tâm được thắt một nút vòng tròn. Tiếp theo dùng một đoạn kẽm thẳng ta xếp vào dấu gần phía cuối thanh cái và cố định tại đấy. Sau đó cầm vào vòng tròn giữa tâm thanh đuôi, tôi kéo về tới đoạn kẽm và xỏ vào để tạo thành một hình đuôi cho diều. Bây giờ ta sẽ xoay khung diều qua mặt trước rồi vẽ một dấu ở giữa tâm bông cánh tại thanh cái. Dùng một đoạn kẽm tôi cũng sẽ xếp vào dấu vừa có rồi cố định tại đấy. Sau đó dùng đoạn dây TO đã được nối dây theo cách mà bạn đang thấy. Ta sẽ khép phía bên ngoài của đầu cánh vào nhau và gắn ống TO này vào. Đồng thời dùng sợi dây dù 3 ly có chiều dài hơn nửa cánh một đoạn. Tôi buộc một đầu dây vào bên ngoài đầu cánh và đầu dây còn lại ta sẽ thắt thành một vòng rồi xỏ vòng này qua sợi kẽm sao cho khi xong đầu cánh bên ngoài được cong hướng lên trên và chiều cong của nửa cánh sẽ dài 2,29 m, rồi buộc sợi dây giống tương tự cho nửa cánh ở phía bên và hai bên nửa cánh cũng cần được buộc sợi dây rằng giúp căn chỉnh được đều với nhau.
Như vậy, ta đã hoàn thành xong được một khung diều sáo đuôi cá với kích thước 5m được ghép cánh 8 đoạn. Việc cần làm tiếp đến là may cho khung diều này chiếc áo có thể tháo rời ra được với những chi tiết như bạn đang được thấy để hoàn thành xong một chiếc diều nhìn cũng rất ổn. Tại thời điểm này, ngoài trời gió đang rất yếu nên chúng tôi sẽ hẹn gặp lại các bạn vào một ngày có gió mạnh hơn.